Anh Lê ơi, em có một cột các hướng ban công Tây Bắc Đông Nam như thế này. Giờ em cần xóa dữ liệu trùng lặp để xem có bao nhiêu hướng ban công khác nhau thì phải làm như nào. Anh giúp em với. Chào mừng các bạn trở lại với Lê Excel. Ở video ngày hôm nay, Lê sẽ hướng dẫn các bạn thủ thuật xóa dữ liệu trùng lặp trong Excel siêu nhanh bằng tính năng Remove Duplicate. Để đảm bảo được hiệu quả tốt nhất, các bạn hãy tải file thực hành mà Lê đã để sẵn đường link trong phần mô tả video bên dưới, mở lên và thực hành cùng Lê nhé. Trong file thực hành bao gồm có 2 sheet. Sheet thứ nhất là xóa trùng lặp dành cho các bạn thực hành bằng tiếng Việt, và sheet thứ hai là Remove Duplicate dành cho các bạn thực hành bằng tiếng Anh. Để hiển thị lời hướng dẫn hoặc phụ đề bằng tiếng Anh, các bạn có thể bật tính năng phụ đề được YouTube hỗ trợ sẵn theo chỉ dẫn như sau. Quay trở lại với tình huống mở đầu video này. Giả sử ban đầu chúng ta có bảng thông tin các căn hộ kèm theo cột hướng ban công tương ứng với từng căn hộ như thế này. Giờ chúng ta cần phải xóa dữ liệu trùng lặp để tìm xem có tất cả bao nhiêu hướng ban công khác nhau. Nếu tìm kiếm bằng mắt thường hoặc thủ công sẽ rất mất thời gian và có thể nhầm lẫn. Thay vì vậy, chúng ta có thể sử dụng tính năng Remove Duplicate. Cách thực hiện rất đơn giản như sau. Bước 1, chúng ta sẽ chọn toàn bộ tất cả các hướng ban công. Click chuột vào ô F6, nhấn tổ phím Ctrl Shift, ấn phím xuống một lần để chọn toàn bộ tất cả hướng ban công. Sau đó nhấn tổ phím Ctrl C để copy. Tại vị trí mới cần paste dữ liệu, giả dụ là ô G13, chúng ta click chuột vào ô G13, sau đó nhấn tổ phím Ctrl V để paste dữ liệu. Bước tiếp theo, chúng ta vào thẻ menu Data, chọn mục là Remove Duplicate. Trong hộp thoại hiện lên, chúng ta bỏ tích chọn My Data has Header bởi vì cái cột hướng ban công của chúng ta liệt kê ở đây là không có dòng tiêu đề. Sau đó chúng ta nhấp OK. Excel thông báo là có 42 giá trị trùng lặp đã bị loại bỏ và chỉ có 6 giá trị duy nhất. Nhấp OK. Di chuyển con trỏ chuột tới mép bên phải của cột G và click Double để hiển thị toàn bộ nội dung cột. Như vậy chúng ta có 6 hướng ban công khác nhau, rất nhanh và tuyệt vời phải không nào? OK, để thực hành tính năng xóa trùng lặp này của Excel, chúng ta sẽ chuyển sang yêu cầu số 2. Với mỗi hướng view thì sẽ có mấy hướng ban công tương ứng, cụ thể là những hướng nào. Với yêu cầu này có thể hiểu đơn giản, đó là chúng ta cần phải tìm xem là có bao nhiêu cặp hướng view và hướng ban công khác nhau, và tất nhiên cũng có thể xử lý rất nhanh chóng bằng tính năng Remove Duplicate. Bước 1, chúng ta sẽ chọn toàn bộ cả hai cột hướng view và hướng ban công bằng cách là click chuột vào ô E6, giữ phím Shift ấn sang phải một lần, sau đó giữ tổ hợp phím Ctrl Shift ấn xuống dưới một lần để chọn toàn bộ hai cột. Sau đó chúng ta nhấn tổ phím Ctrl C để copy. Tại vị trí mới, chúng ta click chuột vào ô K17, sau đó nhấn tổ phím Ctrl V để paste dữ liệu. Bước tiếp theo, chúng ta sẽ vào menu Data, chọn tính năng là Remove Duplicate. Trong hộp thoại hiện lên, việc đầu tiên chúng ta vẫn bỏ tích My Data has Header bởi vì cái vùng dữ liệu đang chọn là không có dòng tiêu đề. Ở khung columns ở phía dưới có hai cột là K và L. Có thể hiểu đơn giản đó là khi chúng ta click một cột thì Excel sẽ chỉ lọc trùng lặp ở tại cái cột chúng ta click chọn, không quan tâm đến giá trị ở cột còn lại. Còn khi chúng ta click chọn đồng thời cả hai cột như thế này thì Excel sẽ chỉ loại trừ những cái dòng trùng lặp đồng thời cả cột K và cột L, có nghĩa là hướng view và hướng ban công đồng thời trùng nhau thì mới loại bỏ. Bởi vì chúng ta cần tìm các cặp hướng view và hướng ban công, do vậy nên là sẽ click chọn cả hai cột, sau đó bấm OK. Đã xong rồi. Như vậy là có 6 cặp hướng view và hướng ban công. Chúng ta bấm OK tiếp để chấp nhận kết quả. Rồi, kéo xuống dưới. Như vậy là với hướng view là view thành phố, chúng ta sẽ có cặp là hướng Tây Nam, Đông Nam Tây Nam và Tây Nam Tây Bắc ở phía cuối. Hướng check biển chỉ có duy nhất một hướng ban công là Tây Bắc, và view biển thì có hai hướng ban công là Đông Bắc và Đông Nam Đông Bắc. OK, như vậy là trong video ngày hôm nay, Lê Excel đã hướng dẫn với các bạn thủ thuật xóa dữ liệu trùng lặp trong Excel rất nhanh bằng tính năng Remove Duplicate. Nếu có bất cứ khó khăn hay vướng mắc nào trong quá trình thực hành, các bạn có thể để lại comment bên dưới video hoặc liên hệ với hotline để được Lê hỗ trợ nhé. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video này. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy cho Lê Excel một like. Đừng quên đăng ký kênh để nhận được thông báo về những video mới nhất của Lê. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.